Hôm nay trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Online Workgroup. Đầu tiên là lưu trữ và quản lý tất cả dự án trên hệ thống server. Khi cài đặt Workgroup, chúng ta sẽ có lựa chọn Workgroup Server với tất cả các máy tạm cùng tồn tại trong server, cũng như danh sách của các dự án chứa trong đó. Bạn cũng có thể di chuyển hoặc sao chép dự án một cách linh hoạt giữa các máy trong server với nhau. Thứ hai là quản lý quyền truy cập và làm việc nhóm. Sau khi lưu trữ dự án, bạn có thể thiết lập và quản lý quyền cũng như trạng thái truy cập. Điều này tức là bạn cho phép tên các user nào có thể vào dự án. Hơn nữa, bạn có thể thiết lập nhanh chóng template trình bày chung cho cả công ty nếu chọn vào Office, hoặc tận dụng từ các dự án mẫu bất kỳ trong server nếu chọn Project. Vì dự án trong online được chia thành nhiều tệp nên nhiều người dùng có thể cùng làm việc ở các hạng mục khác nhau bằng cách chọn vào trạng thái màu đỏ cho bản vẽ hiện tại và màu vàng hoặc xám cho trạng thái tham chiếu, và có thể biết được người dùng nào đang làm việc cùng với chúng ta. Về phần quản trị viên hay chủ dự án, có thể theo dõi danh sách của những thành viên nào đang làm việc và trạng thái của các bản vẽ. Đây. Cũng như bỏ quyền của họ khi không cần thiết nữa. Thứ ba là check out và check in linh hoạt. Nếu trong trường hợp một thành viên cần thay đổi mạng nội bộ, ví dụ như chuyển sang dùng Wi-Fi hoặc địa điểm khác nhưng vẫn tiếp tục làm việc, thì người dùng đó có thể tạo một máy trạm và check out ra khỏi server. Ngược lại, khi muốn quay lại Workgroup thì người dùng chỉ cần check in và dữ liệu sẽ được cập nhật vào server trong lúc check out. Thứ tư là quản lý trí cấp quyền layer. Tiếp theo là khi dùng Workgroup, chúng ta có thể chia sẻ những layer phù hợp cho các thành viên trong dự án, và quyền sử dụng layer này được dựa trên privilege set và ring set. Ta có thể cấp hoặc bỏ quyền sử dụng privilege set khi tương tác với mô hình như này, và quyền sử dụng ring set khi muốn ẩn hay hiện layer trong môi trường layout. Ví dụ khi đổi trạng thái hiển thị của layer thép trong privilege set như sau, thì tất cả các thành viên sẽ nhận được trạng thái giống nhau là layer thép bị mờ. Còn đối với ring set, nếu thay đổi thành phần thành ring set cho framework như sau, thì các layer thép sẽ bị ẩn đi như thiết lập. Hoặc chọn ring set cho cốt thép để hiển thị trở lại các layer thép này. Thứ năm là sử dụng template chung qua Office và Project. Quan trọng nhất thì tất cả người dùng có thể sử dụng chung bộ template bằng Office và Project. Bạn có thể đặt tất cả các add-on và các đối tượng thông dụng vào một Office hay Project của library cũng như là wizard. Lưu trong Office hoặc là một Project để sử dụng chung. Ngoài ra bạn có thể lưu các setting của từng tool dưới dạng favorite
và cũng được đặt trong Office hoặc là Project nếu muốn sử dụng chung. Cái thư mục của chúng ta như vậy. Thiết lập bảng thống kê, bóc tách khối lượng cũng như vậy. Tất cả có thể lưu trong Office hoặc Project. Khi này người dùng có thể tải và sử dụng một cách dễ dàng và đồng bộ với nhau. Và cuối cùng, với thư mục Office hay Project, thì ta sẽ lưu và có thể sử dụng các cái dạng hiển thị bề mặt vật liệu như thế này. Đó là video về online group. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.